Lục xứ đối với vô minh hành thức, danh sắc, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Xúc đối với xúc bất khả đắc, xúc đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, thọ ái thủ hữu, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Thọ đối với thọ bất khả đắc, thọ đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc ái thủ hữu, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Ái đối với ái bất khả đắc, ái đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ thủ hữu, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Thủ đối với thủ bất khả đắc, thủ đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ ái hữu, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Hữu đối với hữu bất khả đắc, hữu đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ ái thủ, sanh lão tử cũng bất khả đắc. Sanh đối với sanh bất khả đắc, sanh đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, lão tử cũng bất khả đắc. Lão tử đối với lão tử bất khả đắc, lão tử đối với vô minh hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh cũng bất khả đắc. Xá lợi tử, bố thí ba la mật đa, đối với bố thí ba la mật đa bất khả đắc. Bố thí ba la mật đa đối với tịnh giới vân vân, ba la mật đa cũng bất khả đắc. Như vậy cho đến bát nhã ba la mật đa, đối với bát nhã ba la mật đa bất khả đắc. Bát nhã ba la mật đa đối với bố thí ba la mật đa cũng bất khả đắc. Xá lợi tử, bốn tịnh lự, đối với bốn tịnh lự bất khả đắc. Bốn tịnh lự đối với bốn vô lượng, bốn định vô sắc cũng bất khả đắc. Bốn vô lượng đối với bốn vô lượng bất khả đắc. Bốn vô lượng đối với bốn